Sở Công Thương phối hợp với tập đoàn Thăng Uy và các cái đơn vị tổ chức cái hội thảo giải pháp năng lượng tiết kiệm nhằm để cụ thể hóa cái nghị quyết 70 về năng lượng. Cái nghị quyết 70 cũng tuân thủ về cái nguyên tắc phát triển theo cái cơ chế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển thị trường năng lượng cạnh tranh minh bạch, từng bước xóa bỏ bao cấp chéo, điều chỉnh giá năng lượng theo thị trường có sự quản lý của nhà nước. Thăng Uy luôn cam kết đem đến những lợi ích tốt nhất cho khách hàng, cũng như hướng đến môi trường kinh doanh xanh, sạch, đáp ứng đúng tiêu chí của chính phủ đã cam kết trong COP26, đó là hướng đến net zero. AIoT là một đơn vị áp dụng cái thiết bị IoT và phần mềm có tích hợp AI để giúp cho các doanh nghiệp và tổ chức giảm phát thải khí CO2, tiết kiệm năng lượng và hướng tới mục tiêu phát triển bền vững. Thì như mọi người có thể hình dung là tất cả các doanh nghiệp sử dụng điện mà có nhu cầu tiết kiệm điện, tiết kiệm chi phí vận hành, hướng đến mục tiêu net zero thì đó đều là tệp khách hàng tiềm năng của AIoT chúng tôi.